Trinh Nhi hát bài, cái bài này không biết cái tựa là cái gì nhưng mà khi nghe được cái bài hát này thì Khánh Hòa nhớ thì tên thật là Khánh Hòa nhưng mà pháp danh là Trinh Như, thành ra nhiều khi cũng lẫn lộn. Hôm bữa gọi, hôm qua gọi cho bác, nói bác ơi con đây Khánh Hòa đây, hỏi cô là ai. bác Diệu Khai hỏi cô là ai, cái là dạ con đây con Khánh Hòa, cái bác cái ô bác con là Trân Như, lúc đó bác mới nhận ra là Trân Như. Cái bài này cái giọng nó hơi như là Huế đó, giống như dân ca chút xíu mà nhạc Phật, không biết là nhạc của Võ Tá Hưng luôn. Tự do luôn. Dạ, hát tự do luôn. Ba tự do luôn. Có bao giờ anh nghe tiếng côn trùng nức nở dưới khe đất bụi cây trong đêm tối đọa đày? Có bao giờ anh thấy bóng chim lẻ loi bay khóc kêu thương tìm bạn trong gió lộng trời mây? Có bao giờ em nghe những đêm dài khắc khoải nỗi nhung nhớ đầy vơi quê mẹ ấm tình người? Có bao giờ em thấy sóng xa bờ đêm nay lá rơi thu trở lại chuông mõ chùa còn say? Sự sống giàu mong manh, hãy thương yêu chân thành, hãy cho nhau chiều mến, hãy cho nhau an lành, hãy sống thật cho nhau, hãy thương yêu chân thành, hãy cho nhau niềm vui, hãy cho nhau an lành. Hãy sống thật cho nhau, hãy thương yêu chân thành, hãy cho nhau niềm vui, hãy cho nhau an lành.